Linh Linh, đây là bạn của mẹ. Cậu ấy tên là Phú Quý. Con có thể trò chuyện với cậu ấy. Nhưng đừng chạm vào vết thương của cậu ấy nhé. Thẩm Linh Linh lúc này mới thấy vết thương trên người chú rùa biển. Xót xa kêu lên một tiếng. Mẹ ơi, cậu ấy có đau không? Chắc chắn là đau rồi. Nên chúng ta không được làm cậu ấy tổn thương. Thẩm Linh Linh gật đầu như hiểu mà chưa hiểu hẳn. Sau đó, Phu Huyền lấy một con cá bạc nhỏ cắt thành từng miếng, để Thẩm Linh Linh đút cho Phú Quý ăn. Thẩm Linh Linh đút miếng nào, Phú Quý ăn miếng đó. Một người một rùa hòa thuận vui vẻ biết bao. Phu Huyền lúc này mới yên tâm. Giờ cô còn một việc chưa xử lý. Đó là chuyện với bà Vương Chiêu Đệ. Tôi qua nhà bà Vương Chiêu Đệ một chuyến. Phu Huyền chẳng muốn gọi bà ấy là cô. Diệp Tiểu Thúy tuy ngày thường lặng lẽ, nhưng cũng chẳng phải người dễ bắt nạt. Đi đi, nhưng đừng làm to chuyện quá. Dạy cho bà ấy một bài học là được. Phu Huyền gật đầu. Diệp Tiểu Thúy vẫn lo Phu Huyền đi một mình không ổn. Tôi đi gọi cô Giang và anh Vương Thế Ân đến, để họ cùng đi đòi công đạo cho con. Nói xong, bà ném con cá đang làm dở, rửa tay rồi đi ra ngoài. Phu Huyền bảo Thẩm Linh Linh đi tìm Phú Minh chơi. Còn mình thì khóa cửa nhà. Lúc này, bà Vương Chiêu Đệ đang bị mắng ở nhà. Bà nói xem bà, giữa Thanh Thiên Bạch Nhật dẫn người vào nhà người ta, còn cầm cả dao. Sao bà ngốc nghếch thế hả? Không biết làm lén lút à? Lại còn để người ta bắt được. Người mắng chính là mẹ chồng bà Vương Chiêu Đệ, mẹ ruột của Phù Lão Nhị, bà Vương Lão Thái. Bà Vương Chiêu Đệ là cháu họ xa của bà Vương Lão Thái. Nếu không phải bà ấy sinh được 5 đứa con và dễ sai bảo, bà ấy tuyệt đối không thể để người ngốc này cưới con trai mình. Mẹ chồng cứ thích làm quá lên. Con đâu có cầm dao. Liên quan gì đến con chỉ đi xem náo nhiệt thôi. Phu Huyền từ xa ngoài cửa đã nghe tiếng mắng của bà Vương Lão Thái. Cô lạnh lùng cười thầm. Nhà Phù Lão Nhị khó đối phó nhất chắc chắn là bà lão này. Giọng to thế, chẳng phải muốn phủ sạch trách nhiệm nhà mình sao? Hừ, nghĩ hay lắm. Vương Chiêu Đệ, tôi đến tính sổ với bà đây. Bà Vương Chiêu Đệ và bà Vương Lão Thái bị Phù Uyển làm cho giật mình. Bà Vương Chiêu Đệ thấy dáng vẻ hung dữ của Phù Uyển, sợ đến run cả chân. Con nhóc này gặp người vẫn thô lỗ thế sao? Chẳng trách Thẩm Đồng Thuận ly hôn với nó. Nói bà Vương sợ Phù Uyển thế, phải kể từ năm Phù Uyển 10 tuổi. Khu vực này là chúng tôi đến trước. Mấy người đi chỗ khác đi. Ai chẳng biết quy tắc chỗ này. Không phải ai đến trước thì được làm trước. Tôi nói đây là của chúng tôi thì là của chúng tôi. Nói nhiều làm gì? Bà Vương Chiêu Đệ xông lên đẩy Diệp Tiểu Thúy một cái. Diệp Tiểu Thúy không ngờ bà ấy dám ở chỗ nguy hiểm như mũi tàu ra tay đẩy người. Không kịp đề phòng, bị đẩy rơi xuống biển. Nhà lão nhị, nếu vợ tôi có chuyện, bà đền mạng đi. Không, tôi không cố ý. May mà Diệp Tiểu Thúy bơi giỏi, tự bơi lên tàu. Lên tàu xong, thẳng tay tát bà Vương Chiêu Đệ một cái. Bà chờ đó, về tôi sẽ báo công an, cho bà đi tù. Chị dâu, Chiêu Đệ không cố ý. Có thể đừng làm to chuyện không? Phù Lão Đại và Diệp Tiểu Thúy chẳng thèm để ý, lái tàu đi làm việc tiếp. Cái thằng Phù Đại O kia, làng mình mấy năm nay đều là đội tiên tiến. Chuyện này có thể để nội bộ giải quyết không? Phù Lão Nhị và Phù Lão Đại tuy là anh em, nhưng là anh em cùng cha khác mẹ. Bà nội Phù Uyển
Năm đói kém để dành lương thực cho con. Đã đói đến chót. Ông nội cô quay sang cưới người khác ngay. Chưa đầy 1 năm đã sinh ra Phù Lão Nhị. Có mẹ kế thì có cha kế. Cha Phù Uyển chỉ có thể theo người tốt trong làng, làm việc trên tàu để kiếm miếng ăn. Nhờ lòng tốt của dân làng, trưởng làng theo quy tắc làng xử phạt đại oa. Yên tâm, làng sẽ không để các anh chị thiệt. Sau khi các trưởng lão trong làng bàn bạc, phán nhà Phù Lão Nhị bồi thường nhà Phù Lão Đại 10 đồng và 30 cân lương thực. Chuyện mới dừng lại. Chuyện này nhanh chóng lan khắp làng. Phu Huyền nghe xong tức đến phát điên. Tối hôm đó quyết trả thù. Lén lút mò đến nhà Phù Lão Nhị. Cô hai đáng ghét. Dám hại mẹ mình. Phải trả thù. Phu Huyền thấy thùng nước tiểu nhà Phù Lão Nhị để sau cửa. Nảy ra ý định. Bưng thùng nước tiểu, rón rén đi đến đầu giường bà Vương Triều Đệ. Ta thẳng xuống đầu bà ấy. Bà Vương Triều Đệ giật mình tỉnh giấc. Tối qua tạt xong thùng nước tiểu, Phu Huyền chạy mất. Bà Vương Triều Đệ bị tạt cả đầu nước tiểu, ngồi trên giường thấm đẫm thứ nước tiểu lâu năm. Mắt trợn trắng, không ngừng nôn khan. Giờ nhớ lại mùi nước tiểu năm đó, bà Vương Triều Đệ vẫn run rẩy cả người. Phu Huyền, tôi là bà nội cô. Cô định làm gì? Ôi, cô Huyền. Bà Vương lão thái lớn tuổi, không chịu nổi cú sốc đâu. Đừng để mang tiếng gây chuyện lớn. Vì động tĩnh lớn thế này, dân làng đang nhặt rau buổi sáng đều tụ tập ngoài hàng rào xem náo nhiệt. Cô Huyền, tôi đã nói bao nhiêu lần rồi. Con nhóc này vẫn muốn gây chuyện với nhà tôi. Tôi sống lâu hơn cô ăn cơm. Cô à, bà nói thế. Bà Vương lão thái lớn tuổi, nhưng con gái tôi còn trẻ. Con dâu bà dẫn người ngoài lúc tôi không ở nhà. Đến nhà tôi cướp đồ. Tôi không tính sổ với bà ấy sao được. Bà Vương, bà đau tim à? Tôi đương nhiên đau tim. Tim ở bên phải. Sao bà ôm bên trái? Hồi nhỏ ở Thiên Sa, xem đoàn kịch Tây đều diễn thế mà. Chẳng lẽ mấy chục năm nay nhầm hết? Ôi, tôi nhớ nhầm. Tim không ở bên phải, cũng không ở bên trái. Nó ở giữa. Ôi, xin lỗi. Bà Vương, tôi lại nhớ nhầm. Tim chắc chắn ở bên trái thật. Ha ha ha. Đám đông già trẻ lớn bé đều bật cười. Mấy đứa trẻ tinh nghịch cũng bắt chước bà Vương lão thái nhảy nhót trong đám đông. Bên trái cô ơi. Tôi đau tim. Ôi. Bà, rốt cuộc muốn gì? Đánh nhà bà là chồng cũ của cô. Muốn kéo con gái cô đi cũng là cha của nó. Có tìm thì tìm Thẩm Nông Sinh ấy. Nói xong đẩy bà Vương Triều Đệ đi đóng cửa. Bà Vương Triều Đệ nào dám tiến lên. Nhìn thấy Phu Huyền là nghĩ đến thùng nước tiểu. Nỗi ám ảnh lại trỗi dậy. Không có chuyện đó. Thẩm Đông Thăng đã có công an xử lý. Nhưng bà Vương Triều Đệ đây, chắc mấy năm trước tạt thùng nước tiểu chưa đủ. Ai cho bà gan dẫn người đến nhà tôi? Nói xong bước tới, đá một phát vào thùng nước tiểu trống để dưới đất. Bịch một tiếng, thùng nước tiểu xoay một vòng kiểu Tamasi, úp thẳng lên đầu bà Vương Triều Đệ. Bà Vương Triều Đệ hét lên như ma quỷ. Bà này dẫn người ngoài vào làng, chẳng coi tôi, trưởng làng, ra gì. Bà Vương Triều Đệ run rẩy, hất thùng nước tiểu trên đầu ra, nhưng vài vệt vàng lốm đốm dính trên đầu bà ấy, rất là nổi bật. Trưởng làng, ông phải làm chủ cho tôi.
Bà Vương Lão Thái ghê tởm nhìn bà Vương Triều Đệ, lại đổi sang dáng vẻ yếu đuối. Nhưng bà Vương Lão Thái đã hơn 70. Không khí lại thoảng mùi nước tiểu. Trưởng làng chẳng thấy thương xót nổi. Tôi vừa tiễn công an đi. Chưa kịp tính sổ chuyện bà Vương Chiêu Đệ với cô Uyển, mấy người lại gây chuyện. Trưởng làng, rõ ràng là cô Uyển bắt nạt người. Tôi tính ra còn là bà nội cô ấy. Ông xem cô ấy, có chút nào giống tôn trọng người lớn không? Bà nội tôi nằm trong quan tài trên núi. Bà nói bà là bà nội. Bà nuôi chồng tôi được ngày nào? Hay cho con tôi viên kẹo nào? Hai nhà chúng ta vốn dĩ chẳng liên quan. Nhà bà tính toán gì? Nghĩ nhà tôi dễ bắt nạt à? Hồi Phủ Dân và cha Phù vừa ra đời, bà Vương Chiêu Đệ đã tìm đến, nói dùng 20 đồng đổi con tàu. Giờ thấy nhà họ phát đạt, lại đến gây rối. Phù Lão Đại cũng là người nhà tôi. Anh ấy chớt, con tàu đương nhiên có phần nhà tôi. Tôi chưa chớt đâu. Bà nói thêm câu nữa xem. Bà còn mặt mũi nói thế. Phù Lão Đại lớn lên nhờ cơm trăm nhà làng Phù. Mọi người ở đây đều là bà, là cô của Phù Uyển. Chỉ riêng nhà bà là không. Gần đến trưa, mặt trời càng ngày càng gay gắt. Trưởng làng chẳng muốn dây dưa thêm, nói thẳng cách giải quyết. Bà Vương Chiêu Đệ, nhà bà bồi thường 10 đồng cho Phù Uyển, để cô ấy mua ít thịt, cho Phù Minh và cô bé Linh Linh tầm bổ. 10 đồng trưởng làng, nhiều quá rồi. Đó là chi tiêu 2 tháng của nhà tôi. 10 đồng đã là ít. Hoặc đưa 10 đồng, hoặc cuối năm nộp công lương, tôi trực tiếp trừ. Bà tự chọn. Năm 1985 vẫn phải nộp công lương. Phụ nữ trong làng bình thường không ra khơi, cũng trồng lúa ngoài đồng. Nhà nào không trồng lúa? Cuối năm nộp công lương, trưởng làng trực tiếp đưa tiền ra trạm lương thực. Trạm lương thực mua theo giá thị trường rồi nộp đi. Nộp công lương xong chẳng còn bao nhiêu tiền. Giờ lại mất 10 đồng. Hay để cuối năm nộp? Nếu cuối năm nộp, bà phải đưa thêm 1 đồng. Coi như lãi làng ứng trước cho. Nhanh lên, quyết định đi. Mọi người còn về nấu cơm. Nhà tôi cá còn chưa làm xong. Cô Vương, bà nộp hôm nào? Tôi ngày đó đến nhà bà dạo chơi, tưới nước cho bà. Bà Vương Chiêu Đệ run lập cập, nhìn trưởng làng cầu cứu. Nhưng trưởng làng như không nghe, chỉ cầm nón lá quạt gió. Mẹ, đưa đi. Bà Vương Lão Thái bất đắc dĩ lấy 10 đồng từ túi, rất không tình nguyện đưa cho Diệp Tiểu Thúy. Cầm đi, đồ lấy tiền người khác. Diệp Tiểu Thúy định nhận, tay khựng lại, rụt về. Bà Vương Lão Thái không muốn đưa thì thôi, để cô Uyển ngày nào cũng đến tưới nước ruộng nhà bà. Tôi biết bao, trưởng làng. Nếu bà Vương không xin lỗi mẹ tôi, chúng tôi không dám nhận tiền này, kẻo lại thành tội lừa đảo. Bà Vương Lão Thái, nếu không thành tâm đưa, thì trừ thẳng vào công lương. Kế toán đâu? Ghi 15 đồng vào sổ cho nhà bà ấy. Sao lại thành 15? Tôi đưa, trưởng làng, xin lỗi. Tôi nói sai rồi. Tiền này các người cầm đi. Cầm rồi đi đi. Đừng dây dưa nữa. Diệp Tiểu Thúy lúc này mới sảng khoái nhận tiền, nhét cho Phù Uyển. Phù Uyển cầm tiền, quay sang gọi chị Vương Tú đang trồng dưa hấu. Chị, tôi mua 20 của dưa hấu. Chị xem bao nhiêu tiền. Cắt hết dưa ra. Mọi người mỗi người 2 miếng, giải nhiệt.
Vốn có người định lên tiếng. Trưởng làng Thiên Vị Phù Uyển, nhưng giờ ăn dưa miễn phí. Vội bỏ ý nghĩ đó. Thời nay ai chịu mời cả làng ăn dưa hấu. Hào phóng quá đi. Tiếp nối tập trước, nhà họ Thẩm lại dậy sóng. Mẹ, không hay rồi. Anh cả bị công an bắt. Bảo chúng ta đến đồn công an. Cái gì anh con bị công an bắt? Mẹ, mẹ bảo anh cả đến làng Phù làm gì? Giờ con phải nộp phạt. Công an bảo, bắt chúng ta nộp 50 đồng bồi thường cho Phù Uyển. Nghe cái gì mà 50 đồng? Không cần nói cũng biết là chiêu của con nhóc Phù Uyển. Dám đưa anh cả vào đồn công an. Con đòi 50 đồng. Sao nó dám? Con đi gọi điện cho em trai con. Rồi hỏi công an xem chuyện gì xảy ra. Mẹ với con dâu con đi làng Phù. Con nhóc này đúng là láo tết. Lần trước lấy nhà ta 300 đồng. Giờ lại muốn 50 đồng. Đúng là cả nhà giống nhau. Bà Thẩm lão thái nói xong, nhét cây kéo nhặt dây câu vào túi. Kéo từ Chiêu Lan ra khỏi nhà. Tối qua về đến nhà, Thẩm Linh Linh trong phòng nói chuyện với Phú Quý. Diệp Tiểu Thúy thì nấu cơm trưa trong bếp. Thời tiết tháng 8 nóng bức. Tiếng ve ngoài sân kêu đến khàn cả giọng. Ngay cả Phú Quý cũng uể oải. Mẹ, con muốn thả Phú Quý về biển. Trời nóng quá. Diệp Tiểu Thúy trong bếp đáp một tiếng. Hôm nay khiến bà Vương lão thái chịu thiệt. Bà vui lắm. Đang định nấu vài bát mì cho cả nhà ăn. Phu Huyền định dẫn Thẩm Linh Linh đi thả Phú Quý. Nhưng nắng chưa quá gắt. Linh Linh, con ở nhà chơi. Mẹ thả Phú Quý về nhà. Lát mẹ về. Dạ, mẹ. Con sẽ ngoan ngoãn ở nhà. Lúc này Diệp Tiểu Thúy đang dọn dẹp. Mấy con cá tôm Phu Huyền mang về sáng nay. Và 2 con cá vẹt. Tối nay nhà họ mời tiệc tiễn bác sĩ Bạch. Tự nhiên phải làm thêm vài món. Thẩm Linh Linh cầm cành cây nhỏ chạy vào bếp. Chọc tôm hùm và qua bên cạnh. Linh Linh, hồi ở nhà bà nội, mẹ con có hay bị bắt nạt không? Sau khi mẹ cưới, cứ nói với nhà là mẹ sống tốt. Nhưng cha mẹ nào không nhìn ra. Con gái chỉ báo tin vui, giấu tin buồn. Ngoại, nhà bà nội đều là người xấu. Họ bắt nạt con và mẹ. Nên con và mẹ không cần họ nữa. Ngoại, con cũng có thể làm việc. Lớn lên con sẽ ra biển đánh cá. Nuôi mẹ con. Con không cần ba nữa. Ngoại, chúng con không về đó. Con sẽ ngày ngày kiếm tiền cho nhà. Chúng con không về. Thẩm Linh Linh 5 tuổi, quả quyết nói. Lời ngây thơ, nhưng đầy lo sợ bị đuổi khỏi nhà cùng mẹ. Sự căng thẳng lộ rõ trong mắt. Thật sự không còn lưu luyến nhà họ Thẩm. Diệp Tiểu Thúy nghe lời này, mắt rưng rưng. Nước mắt lấp lánh. Linh Linh là đứa trẻ ngoan. Nhà ngoại nuôi được con. Đây là nhà của con và mẹ con. Không ai đuổi hai mẹ con đi đâu. Ngoại đừng khóc. Linh Linh sẽ nghe lời mẹ và ngoại. Vừa dứt lời, cửa có tiếng động. Bà là ai? Đến làng chúng tôi làm gì? Làng chúng tôi không chào đón nhà họ Thẩm. Lúc này cửa lớn bị đập rầm rầm. Diệp Tiểu Thúy vội ra mở cửa. Thấy vài người đang giằng co ngoài cửa.
Ôi, cô Diệp, cô mở cửa rồi. Hai người nhà họ Thẩm đến nhà cô gây rối. Bị mẹ chồng tôi tóm ngay. Dưa hấu nhà Phụ Uyển chúng tôi không ăn không đâu. Cảm ơn chị Ngô. Bà Thẩm lão thái, bà đến làng chúng tôi làm gì? Phụ Uyển đâu rồi? Lừa nhà tôi 300 đồng chưa đủ. Giờ lại đòi thêm 50 đồng. Con đưa cả anh cả nhà tôi vào đồn công an. Đều là do nhà họ Phù dạy con gái giỏi thật. Tôi còn muốn hỏi ngược lại đây. Nhà họ Phù dạy con trai kiểu gì hả? Cầm dao đến nhà tôi dọa cháu ngoại tôi. Đánh con gái tôi khắp người. Chính là nhà bà chứ ai. Diệp Tiểu Thúy càng nói càng tức. Cầm cây chổi bên cạnh sông tới đánh bà Thẩm lão thái. Để bà đánh con gái tôi này. Để bà bắt nạt con gái tôi này. Tôi đánh bà đây. Bà Thẩm lão thái tối sầm mắt lại. Cảm thấy Diệp Tiểu Thúy chắc chắn là phát điên rồi. Người làng Phù đều điên cả rồi. Nếu không sao họ vừa đến cổng làng. Dân làng vốn đang cười tươi rói. Nghe họ là nhà chồng cũ của Phù Uyển thì lập tức đổi sắc mặt. Diệp Tiểu Thúy trước mặt đây lại càng điên. So với người mẹ chồng ngày trước lặng lẽ. Như hai người khác nhau. Đánh người rồi, đánh người rồi. Đừng đánh nữa, đừng đánh nữa. Trời ơi, đây là ai thế? Sao lại đánh nhau thế này? Nghe nói là mẹ chồng cũ của Phù Uyển. Sáng nay vừa có con trai đến. Chiều nay lại đến lượt mẹ. Mọi người xì xào bàn tán. Có người còn chạy đi gọi trưởng làng rồi. Lúc này Phù Uyển cũng vừa về đến. Ủa, người giữa sân kia. Giơ chổi đánh người chẳng phải mẹ tôi sao? Bên cạnh còn vỗ tay, chẳng phải con gái tôi sao? Nhìn xuống đất, bà Thẩm lão thái và Từ Chiêu Lan đang nằm. Ô, thì ra là họ. Vậy đúng là đáng đánh lắm, mẹ ơi. Phu Huyền, cô đúng là đồ không ra gì. Tôi chỉ bảo con trai tôi đến đón cháu nội về nhà. Cô lại đưa con trai tôi vào đồn công an. Thương tôi đây 7-80 tuổi rồi. Con phải chạy lên chạy xuống. Chuẩn bị tiền bồi thường cho con trai tôi. Hồi ly hôn đã lấy 300 đồng. Giờ lại đòi thêm 50 đồng. Đây không phải muốn tôi chớt sao? Phu Huyền lặng lẽ đứng nhìn bà ấy diễn. Nếu không phải trong tay không có hạt dưa, cô có thể ngồi xem bà ấy diễn bao lâu. Thấy Phu Huyền không nói gì, bà Thẩm lão thái tưởng cô chột dạ, nên càng nói hăng say hơn. Nhà tôi vừa mua được ít thịt. Nghĩ đến đón cháu nội về ăn cơm. Nhìn cháu nội Linh Linh của tôi gầy gò vàng vọt thế này. Thẩm Linh Linh bất ngờ nghe gọi tên mình. Vỗ vỗ cái bụng no trưa nay. Vẫn chưa tiêu hóa hết. Linh Linh ở nhà ngoại sống tốt lắm nha. Không cần nhặt thịt vụn dưới đất ăn. Cũng không phải uống nước rau. Không phải tôi nói đâu. Bà Thẩm lão thái, bà tìm lý do thì tìm cái nào ra hồn chút. Bảo đón con gái tôi về ăn thịt. 5 năm trước nó được ăn một miếng thịt nhà bà chưa? Thịt đều dành cho cháu trai quý báu Thẩm Quang Tông của bà. Lời này bà Thẩm lão thái không biết đáp sao. Từ Chiêu Lan liền chen vào. Nước thịt heo chẳng phải cho nhà cô uống sao? Bà nói là nước luộc thịt xong à? Phu Huyền không khách sáo, không nói còn đỡ. Hồi đó Thẩm Linh Linh thèm thịt lắm. Bản thân cô cũng ngốc. Thật sự nghe lời bà Thẩm lão thái. Lấy nước luộc thịt trộn cơm cho Thẩm Linh Linh ăn. Kết quả là Thẩm Linh Linh ăn xong tối đó nôn mửa tiêu chảy. Xin nữa mất mạng. Tôi mặc kệ. Phu Huyền, cô đưa con trai tôi vào đồn công an.
Cô phải bồi thường thiệt hại cho tôi. Trả lại 300 đồng trước đó, chuyện này coi như xong. Nếu không hôm nay tôi sẽ đâm đầu chết ở đây. Dù sao ngày tháng này tôi cũng chẳng sống nổi nữa. Tôi cũng đâm đầu chết ở đây. Các người về đi. Có gan thì đâm đầu đi. Không đâm thì không phải nhà họ Thẩm. Đừng nói Từ Chiêu Lan. Bà Thẩm lão thái cũng là người tham sống sợ chết. Làm gì có chuyện đâm đầu chết thật. Dọa nạt không nổi Phù Uyển. Gấp quá, bà bò tới kéo. Phù Uyển thấy thế, vội chắn trước Thẩm Linh Linh, không khách sáo chút nào. Chẳng chút nề nang, thẳng chân đá ngã Từ Chiêu Lan đang xông tới giúp. Ngã lăn ra đất. Lúc này trưởng làng cũng chạy tới. Trưởng làng Phù đây. Ông phải làm chủ cho tôi. Thứ nhất, tôi không quan tâm các người đến làng Phù làm gì. Còn gây rối, tôi báo công an, cho bà đoàn tụ với con trai bà. Thứ hai, biết sao tôi đến muộn thế không? Phù Uyển cũng hơi thắc mắc. Bà Thẩm lão thái càng thắc mắc hơn. Muộn chẳng phải vì trưởng làng không làm tròn bổn phận sao? Dường như đoán được họ nghĩ gì. Trưởng làng Phù hừ lạnh. Tôi khuyên các người mau về nhà đi. Lúc tôi ra ngoài, trưởng làng bên bà gọi điện tới. Nói cháu trai bà ngã vào đám sứa. Cả người sưng vù lên rồi. Mọi người chỉ đi dạo trên bãi biển. Đã bắt được qua xanh lớn và hải sâm to. Trời dần tối. Phù Uyển chuẩn bị một bàn tiệc. Mời trưởng làng và bác sĩ Bạch đến. Vừa hay Phù Tam đến thanh toán tiền hàng. Thuận tiện mời luôn anh ấy ăn cùng. Cô gái này, lần này thu hoạch tốt thật đấy. Hàng tôi vừa mang lên là bị tranh nhau mua sạch. 4 con cá đuối tôi hết giá 85 đồng luôn. Cá trắng 1 đồng 2 một cân. Cá vàng 4 hào 5 một cân. Lươn trắng 2 đồng 2 một cân. Mấy ông chủ nhà hàng chẳng thèm trả giá. Cô gái à, dù tôi là chú ba của cô, nhưng tôi cũng phải kiếm tiền chứ. Cá đuối tôi lấy 5 đồng. Cá trắng tôi lấy 2 hào. Cá vàng tôi lấy 5 xu. Lươn trắng tôi lấy 4 hào. Tổng cộng 263 đồng 8 hào, cô đếm đi. Cảm ơn chú ba đã chiều cố. Phù Tam đúng là rất chiều cố Phù Uyển. Nếu tự mang lên trần bán, riêng 4 con cá đuối đã lỗ mất 20 đồng. Mấy thứ khác chắc chắn cũng ít hơn. Theo quy tắc ở đây, trừ 2/10 của Phù Uyển, cô cầm về tay cũng được hơn 200 đồng. Thu hoạch thế này là thu nhập cả nửa năm của nhà người khác. Nhận được tiền, Phù Uyển vui lắm. Nhìn bàn tiệc đầy món ngon. Trưởng làng cũng vui lây. Bác sĩ Bạch, tôi thật sự cảm ơn anh quá. Không uống rượu được, tôi dùng canh thay vậy. Anh phải cảm ơn gia đình anh. Dù sao tôi cũng nhận thù lao rồi. Gia đình tôi cũng cảm ơn anh. Tôi cũng cảm ơn anh. Đợi tôi khỏe, tôi sẽ theo em gái ra biển. Qua thời gian nữa sẽ lên huyện thăm anh. Anh đừng chê nhé. Chê gì mà chê. Đến lúc đó hoan nghênh các anh đến thử tay nghề của tôi. Bạch Khiên Trung nhìn những nụ cười xung quanh. Lòng thầm cảm thán chuyến này thật không uổng. Ăn xong bữa cơm này, họ rời đi. Đêm hè trời luôn tối muộn. Đến khi trời tối đen hẳn, mới chỉ khoảng 8 giờ tối, mẹ ơi. Lát nữa chúng ta ra biển bắt hải sản nhé. Trưa nay trời mưa to. Mưa vừa mới tạnh chẳng bao lâu. Trên bãi biển chắc chắn có nhiều hải sản. Không biết mưa có rơi nữa không? Ngoài kia vẫn còn tiếng sấm vang. Mẹ ơi, con cũng muốn đi. Thẩm Linh Linh theo mẹ ra bãi biển rồi. Nhưng Phù Uyển cứ ra khơi suốt. Chẳng có thời gian dẫn con bé đi.
Linh Linh, con ở nhà chơi với cậu. Lát ra biển không ai trông, lỡ ngã xuống nước thì sao? Mẹ ơi, con hứa không chạy lung tung. Mẹ cho con đi cùng nhé. Không biết con bé học đâu ra. Con chắp tay lại, vừa xoa tay vừa xin. Tối qua, thật sự không chịu nổi dáng vẻ này của con gái. Thôi được, mẹ dẫn con đi. Nhưng con không được chạy lung tung. Cảm ơn mẹ. Con sẽ ngoan ngoãn đi theo sau mọi người. Dẫn thì dẫn thôi. Hồi con bằng tuổi nó, ba con đã dẫn con ra bơi nước rồi. Đúng vậy, mẹ. Tối nay chúng ta mang theo 2 bao tải. Cùng anh Phù Lượng ra biển. Đang nói thì cửa vang tiếng gõ. Diệp Tiểu Thúy mở cửa. Thấy chị Phù Lượng mặt mày hớn hở. Không, chị Uyển. Gọi chị Uyển ra biển, có nhiều hải sản ngon lắm. Phu Huyền đang định rửa bát. Giờ bát cũng không rửa nữa. Cầm ngay 2 bao tải bước ra ngoài. Mẹ, con với anh Lượng đi trước. Mẹ với Linh Linh nhanh lên nhé. Nói xong, 2 người vội vã chạy ra biển. 2 người đến bãi biển. Phu Huyền giật mình vì đống hải sản bị sóng đánh lên. Còn có những con qua cứ chạy qua chạy lại. Con chờ gì nữa? Bắt ngay thôi. Phu Huyền dùng chân nhẹ đạp lên lưng qua, rồi một tay nhanh chóng buộc cẳng qua lại. Nhưng cả hai nhanh chóng thấy làm thế tốn thời gian quá. Mắt thấy sóng sắp dừng. Chắc chắn sẽ có nhiều người ra bắt hải sản. Anh Lượng, chúng ta cứ ném qua vào bao đã. Về nhà rồi buộc sau. Phù Lượng không ý kiến, gật đầu đồng ý. Thế là 2 người hung hăng đạp một cái, nhặt lên. Ném thẳng vào bao. Chỉ trong 10 phút, 2 người nhặt gần sạch qua xanh trên bãi cát. Xong xuôi rồi. Gần xong rồi. Anh Lượng, qua mang trứng thì thả lại nhé. Lúc này Thẩm Linh Linh và Diệp Tiểu Thúy cũng đến bãi biển. Thấy Phu Huyền đang buộc bao tải. Thẩm Linh Linh chạy nhanh tới. Ngay khi đến trước mặt Phù Uyển, một thứ đen xỉ dưới chân làm con bé giật mình hoảng sợ. Con bé sợ hãi nhặt lên, hỏi Phù Uyển, mẹ ơi, đây là thứ gì vậy? Linh Linh, đây là hải sâm. Thứ tốt đấy, nhặt nhanh lên. Lúc này Diệp Tiểu Thúy cũng để ý. Hải sâm bị sóng đánh lên bờ. Chạy nhanh tới. 3 lớn 1 nhỏ cúi đầu nhặt hải sâm. Lại qua 5 phút. Hải sâm thấy được trên bãi biển. Gần như nhặt sạch rồi. Tôi mang qua và hải sâm này về trước. Mấy người xem thêm đi. Coi chừng Linh Linh nhé. Phu Huyền gật đầu. Diệp Tiểu Thúy vui vẻ. Gánh 2 bao hải sản lớn về nhà. Chẳng mấy chốc, bãi biển có thêm mấy người. Đi nào Linh Linh. Mẹ dẫn con đi xem có nhặt được gì hay ho không. Thẩm Linh Linh cầm cành cây đi theo Phù Uyển. Chẳng bao lâu, 2 người đi đến chỗ xa đám đông. Con tìm được mấy tảng đá lớn. Mẹ ơi, đây là đá gì vậy? Thẩm Linh Linh tò mò, đưa tay sờ tảng đá, muốn cậy ra. Sao hòn đá nhỏ lại mọc trên hòn đá lớn thế? Phu Huyền nhìn qua. Là hầu đó Linh Linh, con đừng cậy. Dễ làm chảy tay lắm. Mẹ ơi, cái này ăn được không? Hầu này đập vỏ ra. Bên trong có thịt trắng. Để mẹ về nhà thêm tỏi hấp cho con ăn. Thơm không biết thế nào đâu. Thẩm Linh Linh nghe Phu Huyền tả thế, cũng thấy hứng thú với thứ này. Cầm cành cây bên cạnh định giúp. Phu Huyền đâu dám để con bé làm. Linh Linh, con đi nhặt vỏ sò chơi.
Nhặt được vỏ sò đẹp thì mang về cho cậu xem. Thôi được, con đi nhặt vỏ sò mang về cho cậu xem. Nhưng về nhà mẹ phải hấp hàu cho con ăn nhé. Về nhà chắc chắn hấp hàu ngon cho Linh Linh. Ngay lập tức, Thẩm Linh Linh quay người, vui vẻ ngồi xổm đào vỏ sò. Phu Huyền vừa cố gắng cạy hàu cho vào bao, vừa vài phút lại ngó, xem Thẩm Linh Linh có đi xa không. Hàu nhiều lắm. Phu Huyền ngồi xổm đó hơn 10 phút, đã nhặt được nửa bao. Uyển, mẹ Uyển ơi! Sao mẹ về nhanh thế? Đây nhiều hàu lắm. Trời ơi, mẹ tôi ơi! Nhiều hàu thế này. Mẹ con mình đều là dân làm việc cừ. Có mẹ giúp, Phu Huyền càng hăng hái. Còn Diệp Tiểu Thúy, mắt bà chỉ toàn thấy hàu. Đó toàn là tiền đấy. Đến khi nhặt đầy 2 bao tải, Phu Huyền cảm thấy cổ tay mỏi như chẳng nhấc nổi. Mẹ, thôi được rồi. Có nhiều đây cũng đủ rồi. Hàng đã đưa đến tận tay, sao bỏ qua được? Mẹ không mệt, mẹ còn làm được. Mệt quá, Linh Linh cũng mệt rồi. Con đưa nó về trước. Cô bé Thẩm Linh Linh chẳng còn sức nữa. Ngáp liên hồi. Phu Huyền cõng con bé. Tay còn xách 2 bao hàu về nhà. Mở vài con hàu. Đã tìm được mấy viên ngọc trai lớn. Tiếp nối tập trước, Phu Huyền về đến nhà đã khuya. Chẳng mấy chốc, Diệp Tiểu Thúy và Phù Lượng cũng nhặt hàu xong về. Lại một lần đại thu hoạch. Phù Dân nghe tiếng động trong sân, cũng ra ngoài. Mẹ ơi! Hay là chúng ta đem hàu phơi khô hết đi? Phu Huyền cũng đồng ý này. Hàu khô bán được giá tốt. Nhưng Diệp Tiểu Thúy sợ hàu khô không tìm được người mua tốt. Do dự chưa gật đầu. Phu Huyền cầm một con hàu bên cạnh, dùng dao cạy rác ơ. Sao lại có cục cứng thế này? Là ngọc trai, hàu có lớn có nhỏ. Có viên ở bề mặt, có viên trong thịt. Diệp Tiểu Thúy đứng gần nhất, giật mình vì viên ngọc trai. Sao trong hàu lại có ngọc trai? Hồi trước ông ngoại con cũng từng nhặt được hàu. Chỉ tiếc năm đó kém phải đổi lấy lương thực. Không ngờ hôm nay mẹ lại thấy. Diệp Tiểu Thúy cẩn thận nắm viên ngọc trai trên tay. Tròn trịa lấp lánh, còn ánh lên chút sắc hồng. To bằng hạt nhãn luôn. Phẩm chất thật sự rất đẹp. Một con hàu đã có viên ngọc trai to thế này. Vậy đống hàu này sẽ tìm được bao nhiêu? Mấy người nhìn đống hàu dưới đất, mắt đều lấp lánh ánh hào quang. Thôi xong, tối nay khỏi ngủ nữa. Nói làm là làm. Mấy người lấy dụng cụ bắt đầu mở hàu như mở hộp quà. Nhưng bận rộn vài phút, vỏ hàu dưới chân 4 người chất thành đống nhỏ. Vẫn chẳng thấy viên ngọc trai nào nữa. Tiếc quá, nếu không mở mà mang thẳng đến Phật Sơn, bán ở đó chắc cũng kiếm thêm được vài đồng. Không sao đâu mẹ. Hàu này chúng ta tự ăn. Phù Dân bận rộn đến toát mồ hôi trán. Thấy Diệp Tiểu Thúy tiếc nuối, liền rửa sạch thịt hàu vừa cạy, cho thẳng vào miệng. Phù Dân đang nhai thịt hàu, chị cảm thấy có cục cứng làm đau răng. Rồi trước ánh mắt chăm chú của mọi người, nhổ ra một viên ngọc trai cỡ hạt đậu phộng. Còn thật sự có nữa. Mọi người thấy viên ngọc trai lấp lánh trên tay Phù Dân, mắt đều sáng rực. Sắn tay áo bắt đầu mở hàu liên tục. Chưa tới 1 giờ sáng, đống hàu mang về sân đã mở hết. Phu Huyền gom ngọc trai lại đếm.
4 người tổng cộng mở được 29 viên ngọc trai. Mấy người dọn dẹp đồ trong sân. Xong xuôi hết. Phu Huyền lấy ra 5 viên ngọc trai, cùng với tiền hàng cá chú Phủ Tam thanh toán. Anh Lượng, 5 viên ngọc trai này cho anh. Nếu anh muốn bán, cứ để ở chỗ tôi. Còn nếu anh có việc khác cần dùng, cứ lấy về. Còn đây là tiền chú Tam thanh toán hôm qua. Lần ra khơi trước chúng ta kiếm được 263 đồng 8 hào. Phần 2 phần 10 của anh là 52 đồng 7 hào 6. Biển, tôi là người thô kệch, chỉ biết làm việc nặng. Lần ra khơi trước nhờ cô may mắn. Cô xuống biển, tôi chỉ góp chút sức. Cô chia tôi 20 đồng là được rồi. Còn ngọc trai, cho tôi 2 viên thôi. Tôi cũng chỉ mở được 2 viên. Cô giúp tôi bán 1 viên. Viên còn lại tôi mang về cho mẹ tôi. Nói xong, anh còn ngại ngùng gãi đầu. Mẹ anh chưa từng thấy ngọc trai bao giờ. Phu Huyền biết Phủ Lượng là người thật thà. Nếu không trước đây cô cũng chẳng dám hợp tác. Anh Lượng, tôi cho anh thì anh cứ cầm. Nếu anh không cầm, lần sau đừng đến nhà tôi nữa. Phủ Lượng đành bất đắc dĩ nhận. Lại lấy thêm 1 viên ngọc trai. Chạy về nhà nhanh như thể có ma đuổi theo vậy. Tiếng động khi Phủ Lượng về nhà làm tỉnh giấc cô Giang đang ở nhà một mình. Cô ấy thắp đèn dầu rồi lần mò ra ngoài. Lượng, là con về rồi hả? Mẹ, con về rồi đây. Mấy thứ này mẹ cất đi nhé. Đợi đủ tiền, mình sẽ xây nhà mới. Số tiền này ở đâu ra vậy? Con làm chuyện gì xấu xa hả? Trời ơi mẹ, đây là tiền con kiếm được lần trước đi biển với chị Uyển. Mẹ cất kỹ đi nhé. Nhiều tiền thế này, chị Uyển không tính nhầm chứ? Chắc là không nhầm đâu. Mẹ nhìn xem đây là gì? Cô Giang Xuân Lan đang đếm tiền trên tay. Lòng tính toán sáng mai trả lại 20 đồng. Rồi lấy thêm 30 đồng, thế là lời to rồi. Cô ấy liếc mắt nhìn qua. Bị viên ngọc trai nhỏ trên tay Phủ Lượng làm cho sững sờ, mắt mở to. Đây là ngọc trai sao? Lấy ở đâu ra vậy? Phu Lượng mới kể chuyện đi bắt hải sản với chị Uyển. Cậy được cả đống hàu. Rồi mợ hàu tìm ngọc trai. Cô Giang Xuân Lan nghe mà ngẩn ngơ. Cô ấy sống ở biển bao năm, chưa từng thấy ai may mắn thế này. Sau này con phải chăm chỉ đi biển với em Uyển nhé. Tối qua họ mở được rất nhiều ngọc trai, nên định mang ngọc trai lên xe chú Phủ Tam, đi lên trấn hỏi giá. Nhân tiện, đi bệnh viện tìm bác sĩ Bạch khám lại cho anh Phù Dân. Xe 3 bánh chạy hơn nửa tiếng là đến huyện. Chú Phủ Tam mang cá đi tìm ông chủ quán ăn. Phu Huyền thì dìu anh Phù Dân đến bệnh viện. Người quệ ở đâu ra vậy? Toàn thân hôi hám. Đồng chí, sao anh nói chuyện thế hả? Mấy người đến đây làm gì? Bệnh viện không cho người ngoài vào. Người ngoài là sao? Tôi đến bệnh viện không phải khám bệnh. Chẳng lẽ đến ngắm anh sao? Là y tá phục vụ nhân dân. Thái độ này của anh là thế nào? Tôi không đôi co với mấy người. Tôi không rảnh như mấy người, đừng đi nhé. Anh còn phải xin lỗi anh tôi nữa kìa. Chuyện gì thế này? Tôi định xuống lầu lấy thuốc, thì bị bệnh nhân này quấy rầy kéo lại. Đồng chí, rõ ràng anh nói anh tôi trước. Bảo người quê thì khám bệnh gì? Tôi mới lý luận với anh. Bệnh viện mà có thái độ phục vụ thế này, thì đúng là nỗi buồn của bệnh nhân trong trấn. Đúng vậy, rõ ràng anh ta mắng chúng tôi trước. Em tôi mới tìm anh ta lý luận. Chúng tôi chẳng quen biết gì. Sao phải ngại vì một y tá chứ? Ngại gì? Đồng chí, tôi đưa anh ấy xin lỗi mấy người. Mau xin lỗi đi. Y tá lương tư tư này vào đây bằng cửa sau. Cứ tưởng mình giỏi hơn người.
Tháng này không biết là lần thứ mấy phải xử lý hậu của rồi. Lương Từ Từ biết không thoát được. Lòng không cam tâm, cúi đầu khẽ nói xin lỗi. Tôi nói bậy, xin lỗi. Đồng chí, tôi muốn hỏi chút. Bác sĩ Bạch Khiêm Trung ở phòng nào? Cô tìm bác sĩ Bạch làm gì? Đồng chí, bác sĩ Bạch đang hướng dẫn một ca phẫu thuật. Cô chờ một lát nhé. Vậy à, cảm ơn anh. Chúng tôi qua bên kia chờ chút. Đúng lúc này, từ căn phòng bên cạnh vang lên tiếng bộp. Phu Huyền hơi ngạc nhiên. Cô nhớ phòng này là của một bệnh nhân thực vật. Phu Huyền vội bước nhanh tới, đẩy cửa vào. Bệnh nhân đó của nhiên tỉnh lại, nhưng mắt vẫn chưa mở. Tay thì mò mẫm gì đó bên cạnh. Bác sĩ. Gọi bác sĩ Lưu mau. Bác sĩ Triệu, bệnh nhân giường 109 tỉnh rồi. Mấy y tá vội chạy đi gọi người. Cả Lương Từ Từ cũng vội vào giúp đỡ. Phu Huyền dìu anh Phù Dân tò mò nhìn qua cửa sổ vào phòng bệnh. Chỉ một cái nhìn này làm cô sững sờ, tay dìu anh Phù Dân cũng cứng đờ. Cha chúng ta ở trong đó. Thật sự là cha chúng ta. Đồng chí, mấy người thật sự quen bệnh nhân này sao? Người này nằm đây hơn nửa tháng rồi. Công an tìm mấy lần, đều nói không thấy nhà nào báo mất người. Đồng chí, đây thật sự là cha tôi. Ông ấy đi biển hồi trước, gặp bão. Chúng tôi cứ tưởng ông ấy đã. Chân anh tôi cũng bị thương lúc đó. Bác sĩ đến rồi. Lúc này, mí mắt ông Phù lão đại trên giường bệnh động đậy mấy cái, rồi từ từ mở mắt ra. Kiển, Dân tôi. Cha, chúng con đây. Cha còn sống, thật quá tốt. Anh Phù Dân lúc này nghẹn ngào, hai mắt rưng rưng. Bác sĩ bước tới. Lúc thì đo nhịp tim, lúc lại kiểm tra mắt. Sau một hồi kiểm tra, bác sĩ kết luận. Đồng chí, cơ thể ông đã ổn rồi. Nằm nghỉ thêm chút. Khi nào có sức là có thể xuất viện. Cảm ơn mọi người. Thật sự cảm ơn mọi người nhiều lắm. Đồng chí, không cần khách sáo. Đây cũng là trách nhiệm của chúng tôi. Chân anh không tiện, chắc là đến tìm bác sĩ Bạch đúng không? Thật sự cảm ơn mọi người. Lần này chúng tôi đến để bác sĩ Bạch khám lại. Không ngờ lại tìm được cha tôi ở đây. Vậy chúng tôi đưa anh bác sĩ Bạch nhé. Anh Phù Dân ngại ngùng gật đầu. Cảm ơn nhiều. Rồi được bác sĩ dìu đến chỗ bác sĩ Bạch. Lúc này trong phòng bệnh, chỉ còn Phu Huyền và ông Phù lão đại. Huyền, mấy năm nay con chịu nhiều uất ức đúng không? Không đâu cha. Con sống tốt lắm. Nếu mẹ biết cha không sao, chắc chắn sẽ vui lắm. Cha nói là kiếp trước, những năm đó, cha biết con từ kiếp trước trở về. Vì cha cũng vậy. Kiếp trước, ông Phù lão đại và Phù Huyền tiết lộ bí mật trọng sinh. Cha biết con từ kiếp trước trở về. Vì cha cũng vậy. Chỉ 2 câu ngắn ngủi, mà như sấm rền vang bên tai Phù Huyền. Cô ngẩng đầu sững sờ, chạm phải ánh mắt đầy xót xa của ông Phù lão đại. Cha trở về thật quá tốt. Con ngoan, đừng khóc. Cha đã trở về, lần này sẽ không rời xa các con nữa. Vâng, cha. Lần này cả nhà ta sẽ sống thật tốt. Cha cũng trọng sinh sao? Ông Phù lão đại nhấp nháy môi, trọng sinh. Nếm nháp từ này một chút. Sách cổ nói Phượng Hoàng Niết Bàn, sống lại lần nữa. Vậy cha và con gái cũng coi như sống lại một lần. Thay đổi số phận. Đúng là trọng sinh.
Kiếp trước cha luôn ở bên con. Thấy hết những gì con trải qua ở kiếp trước. Con chịu nhiều khổ cực, cha ơi. Thì ra cha luôn ở bên con. Con ngoan, con chịu uất ức rồi. Không sao, mọi chuyện đã qua. Giờ nhà mình sẽ ngày càng tốt hơn. Sẽ không như kiếp trước nữa. Nước mắt Phù Uyển tuôn rơi không ngừng. Vừa khóc vừa liếu lo kể những thay đổi sau khi trọng sinh. Cha, con kể cha nghe. Sau khi trọng sinh, con ly hôn với Thẩm Đông Thăng. Con tìm được một viên ngọc trai kỳ diệu. Ăn vào có thể thở dưới nước. Chân anh con cũng sắp khỏi hẳn rồi. Mấy lần đi biển gần đây đều thu hoạch lớn. Tốt, tốt lắm. Đúng là con gái của cha. Ông ấy vui mừng gật đầu liên tục. Lúc này anh Phủ Dân cũng khám xong. Bác sĩ Bạch Khiêm Trung theo anh vào phòng bệnh. Cha trở về rồi. Quá tốt. Thằng con trai này chỉ bị thương chút đã chịu không nổi. Còn tự làm đau mình, đúng là giỏi thật. Bạch Khiêm Trung cảm nhận niềm vui của nhà họ Phù. Cũng không khỏi vui lây cho họ. Vết thương của ông ấy không nặng. Hơn nửa tháng ở đây, đã hồi phục gần hết rồi. Nếu chưa yên tâm, có thể ở lại quan sát 2 ngày. Nếu muốn về sớm, thì về nghỉ ngơi vài ngày. Có chuyện gì cứ gọi điện cho tôi. Bác sĩ Bạch, chúng tôi về đây. Thật sự cảm ơn anh. Nếu anh cần gì dưới biển để nghiên cứu, cứ gọi điện về làng. Chỉ cần là thứ dưới biển, tôi đều có thể lấy cho anh. Được, nếu cần tôi sẽ gọi anh. Vâng, bác sĩ Bạch. Chúng tôi đi làm thủ tục xuất viện đây. Lần sau đến làng nhất định phải ghé nhà tôi nhé. Bạch Khiêm Trung gật đầu rồi rời đi. Phu Huyền cũng đi làm thủ tục xuất viện cho ông Phù lão đại. Anh Phù Dân thì ở lại với ông Phù lão đại. Trong phòng bệnh, hai cha con mắt to chừng mắt nhỏ. Cuối cùng ông Phù lão đại không nhịn được. Gần đây nhà mình có chuyện gì? Con kể cha nghe. Nói đến chuyện này, anh Phù Dân hào hứng hẳn. Kể chuyện em Huyền về, tự đi biển đánh cá. Bắt hải sản thu hoạch lớn, kể hết cho cha nghe. Phu Huyền lúc này cũng làm xong thủ tục. Mấy người cùng đến quán ăn quốc doanh bên cạnh. Chưa kịp gọi món, chú Phù Tam đã bước vào. Chú ấy thấy ngay 3 người nhà Phù Uyển. Không để ý ông Phù lão đại ngồi bên. Chỉ nghĩ là khách ghép bàn. Uyển, tìm được mọi người rồi. Mau ăn cơm đi. Ăn xong chú dẫn con người mua ngọc trai. Chẳng mấy chốc, món ăn được dọn lên. Mọi người chuẩn bị ăn. Mê mơ. Lúc này chú Phù Tam mới để ý người ghép bàn. Chú nhìn vài lần, thấy có chút quen mắt. Rồi lưng lạnh toát. Toát mồ hôi hột. Uyển, con có thấy người bên cạnh không? Sao trông giống cha con thế? Cháu xin lỗi. Chú Tam, cháu vui quá. Quên nói chuyện này. Đây là cha cháu. Cha cháu trở về rồi. Vừa nãy đi bệnh viện khám lại cho anh cháu. Thì gặp cha cháu nằm trong phòng bệnh. Nghe nói, cha cháu nằm đó hơn nửa tháng rồi. Chúng cháu đón cha về luôn. Chú Phù Tam nhìn kỹ thêm vài lần. Ông Phù lão đại ngồi bên cạnh. Lại thấy bây giờ là ban ngày ban mặt. Trời ơi trời ơi! Anh cả sống lại rồi. Đúng là tổ tiên phù hộ, mẹ mẫu bảo vệ. Sau bữa cơm, anh Phù Dân và ông Phù lão đại ngồi ở quán quốc doanh. Chờ Phù Uyển và chú Phù Tam đi tìm ông chủ mua ngọc trai. Ông chủ Phùng, chúng tôi được ông chủ Triệu giới thiệu đến bán chút đồ. Bán gì? Đưa tôi xem nào. Phu Huyền vội lấy túi vải nhỏ trong túi, lôi ra vài viên ngọc trai nhỏ. Ông Phùng Quý xem đi xem lại kỹ lưỡng. Cuối cùng đưa ra kết luận. Ngọc trai này không phải từ trai ngọc, mà là từ hàu.
Không hổ là ông. Mắt sáng như vàng. Nể mặt anh Triệu Vũ. Và mấy người nói chuyện dễ nghe. Tôi trả 15 đồng một viên. Tôi còn vài viên lớn hơn. Ông xem thêm mấy viên này đi. Cô gái này cẩn thận ghê. May mắn cũng không tệ. Ngọc trai từ hầu vốn đã hiếm. Cô lại tìm được nhiều thế này. Mấy viên lớn này tính 35 đồng nhé. Mấy viên vừa thì 25 đồng. Giá này hợp lý. Phu Huyền chẳng do dự, gật đầu luôn. Tổng cộng 18 viên. 5 viên lớn, 6 viên vừa, 7 viên nhỏ. Tổng cộng 430 đồng. Cô đếm đi. Cảm ơn chú Phùng. Lần sau có đồ tốt, lại làm phiền chú nhé. Cảm ơn xong. Phu Huyền và chú Phủ Tam vội quay lại quán quốc doanh. Mọi chuyện thế nào? Có chú Tam giúp, chắc chắn thành công. Cha anh, chúng ta mua thêm ít đồ rồi về nhà. Mọi người gật đầu, cùng đi ra ngoài. Chẳng mấy chốc đến hợp tác xã gần đó. Chào đồng chí. Làm phiền lấy giúp tôi 3 túi bánh quy sữa, 2 túi kẹo trái cây, 2 túi kẹo sữa, 3 hộp sữa mạch nha. Đồng chí, cần nhiều thế thật à? Vâng, làm phiền đồng chí lấy giúp tôi. Nhân viên hợp tác xã và chú Phù Tam đều ngạc nhiên trước kiểu mua sắm của Phù Uyển. Nhân viên nhanh chóng lấy hết đồ Phù Uyển cần, đưa ra cho cô. Phu Huyền cũng nhanh nhẹn trả tiền. Mấy người xách đồ, bắt đầu về nhà. Nửa tiếng sau, đã đến nhà chú Phủ Tam. Cô, chúng cháu về rồi. Uyển, cháu về rồi à? Đi khám lại thế nào? Tốt lắm ạ. Anh cháu giờ đã đi lại được rồi. Vài ngày nữa là khỏi hẳn. Cô, mấy thứ này cô cầm ăn cho vui miệng. Mấy lần này nhờ cô chú giúp nhiều. Uyển, cô cần gì ăn mấy thứ này? Mang về cho con gái cháu ăn đi. Cháu mua 2 túi rồi mà. Hiếm khi lên huyện một chuyến. Cô đừng khách sáo với cháu. Cũng nhờ chú Tam giúp cháu bán ngọc trai mà. Vợ chú Tam, con gái tôi hiếu thảo, cô cứ cầm đi. Không thì lần sau tôi ngại không dám đến bán hàng nữa. Cô Lâm Thu Cúc lúc này mới để ý. Ông Phù lão đại đứng bên cạnh. Người run lên, lùi lại vài bước. Phu Huyền thấy thế, vội chạy lên dìu cô ấy, rồi kể chuyện xảy ra ở trấn cho cô nghe. Cô Lâm Thu Cúc mới hoàn hồn, nhìn ông Phù lão đại vài lần. Trở về là tốt, trở về là tốt. Cất đồ đi nhé. Lòng tốt của Uyển, đừng phụ. Cô Lâm Thu Cúc mới nhận đồ của Phu Uyển. Phu Uyển và mọi người cũng chào tạm biệt nhà chú Phù Tam, rồi vội về nhà. Bên này, Diệp Tiểu Thúy chẳng biết đã ngó ra cửa lần thứ mấy. Việc trên tay làm cũng không xong. Dâu nhặt xong còn để sai chỗ. Thẩm Linh Linh bên cạnh lên tiếng nhắc ngoại. Ngoại để sai rồi. Tại ngoại lầm cẩm rồi. Ngoại chẳng lầm cẩm chút nào. Hai bà cháu đang nói chuyện. Cửa cũng vang lên tiếng đẩy. Phu Huyền và anh Phù Dân bước vào. Diệp Tiểu Thúy vội chạy ra đón. Hôm nay sao về muộn thế? Mau đặt đồ xuống. Lát nữa ăn cơm tối. Mẹ xem chúng con dẫn ai về này. Tập trước, Diệp Tiểu Thúy ngạc nhiên nhìn. Ông Phù lão đại đứng trước mặt. Mắt đã rưng rưng nước. Tiểu Thúy, anh xin lỗi. Làm em lo lắng rồi. Quang Huy, anh về rồi. Ông Phù lão đại vội tiến lên dìu người vợ xúc động. Đang run rẩy, sắp ngã. Cảm nhận hơi ấm từ cánh tay chồng. Diệp Tiểu Thúy chẳng còn suy nghĩ gì nữa.
Anh đúng là đồ trời đánh. Còn sống sao không mau về nhà? Anh có biết em suýt nữa sống không nổi không? Tiểu Thúy, có chuyện gì vậy? Chú về rồi. Cô Giang sững sờ một lúc, mới thấy rõ người đứng đó là ông Phù lão đại. Ngạc nhiên đến mức ngậm miệng không nổi. Trời ơi anh cả, anh còn sống thật sao? Thật quá tốt. Mau mau, mọi người vào nhà đi. Không có gì, chúng tôi về trước đây. Trong bếp còn đang nấu cơm. Gia đình mấy người đoàn tụ, nói chuyện vui vẻ nhé. Anh Lượng, anh qua đây. Phù Lượng ngơ ngác, nhanh chóng bước tới. Phu Huyền lấy trong túi ra 25 đồng đưa anh. Huyền, sao lại nhiều ngọc trai thế? 3 loại kích cỡ. Loại lớn 35 đồng, nhỏ 15 đồng. Loại vừa 25 đồng. Tôi lấy 25 đồng cho anh. Anh cất đi Huyền. Viên của tôi không lớn lắm. Tôi biết mà. Tôi lấy phần tôi đáng được thôi. Anh Lượng, tôi xem anh như người nhà. Tôi bảo anh cầm thì anh cứ cầm. Phu Lượng lúc này có chút ngán cô em biển này rồi. Chỉ đành nhận lấy. Phu Huyền lại lấy thêm một túi kẹo trái cây và một túi sữa mạch nha đưa cho anh. Cầm về đi, đây là cho cô Giang đấy. Biết mấy thứ này không rẻ đâu. Nhưng Phù Lượng cũng chẳng dám từ chối nữa. Chỉ thầm nghĩ trong lòng, sau này phải giúp nhà họ làm việc thật tốt. Thế là anh xách đồ về nhà. Diệp Tiểu Thúy vẫn chưa hết bàng hoàng. Cô có cả bụng chuyện muốn hỏi ông Phù lão đại. Thẩm Linh Linh cứ cuốn lấy ông Phù lão đại. Miệng cứ gọi ngoại, ngoại không ngừng. Linh Linh, lại đây nào, mẹ mua cho con nhiều kẹo với bánh quy này. Con xem có thích ăn không nhé. Thật hả? Cảm ơn mẹ. Mọi người đều ra ngoài sân. Trong nhà chỉ còn lại hai ông bà. Diệp Tiểu Thúy sốt sắng hỏi ông Phù lão đại. Hôm ông mất tích rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Ông Phù lão đại thong thả kể lại. Chuyện xảy ra hôm đó và sau đó. Làm sao được các đồng chí hải quân cứu về. Rồi nằm viện hơn nửa tháng. Còn chuyện kiếp trước gia đình khổ sở thế nào? Ông chẳng nhắc đến một lời. Chớp mắt đã đến nửa đêm, thoải mái ghê. Anh cả ơi, đêm rằm tháng 7 mà gặp người đã chết. Còn cau mày với mình nữa. Chẳng phải muốn lấy mạng mình sao? Trong lúc hoảng sợ, Phù Nhị lão nhị sợ đến mức bàng quang co chặt. Anh cả ơi, tôi đâu làm gì có lỗi với nhà anh. Anh đừng tìm tôi. Đừng tìm tôi mà. Anh không làm chuyện trái lương tâm. Thế vợ anh thì sao? Mẹ anh thì sao? Họ không làm sao? Phù Nhị lão nhị tuy không tham gia vào những chuyện bất lợi cho nhà Phù lão đại, nhưng vợ và mẹ anh ta đã làm gì? Trong lòng anh ta rõ như ban ngày, thấy ông Phù lão đại đã đi xa. Anh ta lùi lại bên cái thùng vệ sinh. Chân thì tê dại. Trong bóng tối mịt mù, anh ta đưa tay của quạng lung tung, muốn tìm chỗ bám để đứng lên. Kết quả là hất đổ cái thùng bên cạnh, úp thẳng lên đầu mình. Trời ơi, ai thế này? Sao còn đội cái nón cao thế kia? Chú Nhị, sao chú ngồi đây thế? Lỡ uống nhiều hơn vài ly nên ngã cái bạch. Phu Kiến ngửi ngửi mũi, chú Nhị tưởng cậu ngốc hả? Ngoài mùi hôi thối ra, làm gì có mùi rượu. Thật sự là mùi quá nồng. Phu Kiến chào chú Nhị một tiếng rồi chạy mất. Lúc về nhà ngang qua cửa sau nhà Phù Nhị, cậu còn cố ý mở cửa sổ hét lên 2 tiếng. Chú Nhị ngã xuống hầm vệ sinh rồi, mọi người mau đi đỡ chú ấy. Chú Nhị ngã xuống hầm vệ sinh rồi, mọi người mau đi đỡ chú ấy. Hét liền 2 lần. Phu Kiến cảm thấy mình đã hoàn thành sứ mệnh, mới hài lòng về nhà. 2 tiếng hét của Phù Kiến, bà Phù Lão Thái và Phù Cường đều nghe thấy. Nhưng cả ngày mệt mỏi,
Thật vất vả mới ngủ được. Giờ ai mà muốn dậy chứ? Phù Thạch, Phù Tường, mau đi xem cha tụi bay thế nào. Đưa ông ấy về đây. Phù Thạch và Phù Tường nửa ngày chẳng thưa. Phù Tường đẩy Phù Thạch. Kết quả thằng này ngủ như heo. Còn ngày nữa. Cuối cùng Phù Nhị lão nhị run rẩy một mình. Lúc về đến nhà, hai anh em này vẫn chưa dậy. Chiêu đệ, làm gì thế? Nửa đêm không ngủ, mãi không về. Cô cố ý ngã vào hầm vệ sinh hả? Lời vừa dứt, cô ta ngửi thấy mùi hôi nồng nặc. Mà trên áo Phù Nhị lão nhị, trên đầu còn lấm tấm những thứ bẩn thỉu. Anh thật sự ngã vào hầm vệ sinh rồi. Trời ơi, sao anh ra nông nỗi này? Cha thật sự ngã vào hầm vệ sinh rồi. Cô vợ ngốc nghếch kia, mau đi đun nước cho tôi tắm. Lời này là quát Vương Chiêu đệ. Chẳng còn cách nào. Chẳng lẽ bắt con trai hay mẹ anh ta đi đun nước? Trong lòng Phù Nhị lão nhị, con trai là để nối dõi tông đường, mẹ là để phụng dưỡng, chỉ có vợ là để sai khiến. Mẹ, con thấy anh cả rồi. Tối nay chắc uống nhiều, đầu óc choáng váng. Bảo anh đừng uống nhiều thế. Sớm muộn cũng như cha anh thôi. Chuyện thật đấy. Là anh cả làm con sợ ngã lăn ra đất. Bà Vương lão thái thấy anh ta nói nghiêm túc thế, trong lòng cũng có vài phần sợ hãi. Hay là mai anh mua ít tiền giấy, rồi đốt gửi cho ông ấy. Đồ khốn khiếp. Lúc sống bắt nạt nhà mình, chớt rồi còn bắt nạt con trai tôi. Thôi đừng nói nữa. Sau này đối với nhà anh cả phải khách sáo. Chị Uyển chỉ cần một mẻ lưới trên bãi cát, đã bắt được một con cá hồng lớn. Thời gian cứ thế bình yên trôi qua 1 tháng. Chân anh Phủ Dân cũng lành hẳn. Phu Huyền quyết định dẫn cả nhà ra đào hoang bắt hải sản. Chiều nay mình ra biển chơi nhé. Ra biển hả? Con cũng muốn đi. Trong nhà yên lặng một lúc, Thẩm Linh Linh thấy chẳng ai từ chối, lập tức cười tê tét, hét lên rồi hôn gió mỗi người trên bàn một cái. Ha ha ha, anh dân nhà mình còn sành điệu ghê. Ăn trưa xong, cả nhà hào hứng đến mức chẳng muốn ngủ trưa. Rủ thêm anh Phù Lượng nhà bên. Mọi người cầm lưới đánh cá, túi lưới, đủ loại dụng cụ, thẳng tiến ra bến tàu. Ông Phù Lão Đại và anh Phù Dân kiểm tra tàu. Bình xăng không có vấn đề gì. Trên bến tàu, dân làng còn hét to chào hỏi. Ôi, ra biển hả? Ông Phù Lão Đại chẳng muốn thừa nhận họ gọi mình. Nhất là anh Phù Dân còn đứng bên cạnh nhịn cười. Cha, người ta gọi cha kìa, sao cha không đáp lại? Tôi dẫn tụi nhỏ ra biển chơi đây. Ông Thụ, chúng tôi đi trước nhé. Ông Phù Lão Đại cầm cần lái, khởi động tàu. Thẩm Linh Linh đứng ở đuôi tàu, vừa hát vừa nhảy. Hào hứng không chịu nổi. Con tàu cứ thế u xuất phát. Chẳng mấy chốc đã đến vùng biển họ thường đánh bắt. Thế là bắt đầu thả dây câu đấy. Chị Uyển, chị học đầu cách dùng mực câu cá thế. Coi chừng bị lừa đấy. Phí hoài 2 con mực này. Đúng vậy, tôi chưa thấy ai dùng mực làm mồi câu bao giờ. Nhưng Phù Lượng thì không nghĩ vậy. Đã theo chị Uyển đi biển mấy lần rồi. Dù chưa thấy mực làm mồi, nhưng đã chứng kiến vận may của chị Uyển. Mọi người phải tin chị Uyển. Chị ấy ra tay là không bao giờ về tay không. Vẫn là anh Lượng tình mắt. Trong lúc nói chuyện, dây câu đấy đã thả xong. Tàu cũng đến gần đảo hoang. Ông Phù Lão Đại dừng tàu lại. Cách đảo hoang một đoạn là bãi cạn. Thả neo xong, mọi người đều xuống tàu. Mẹ nhìn kia là gì? Phu Huyền nhìn theo hướng chỉ. Trên bãi biển đầy nhím biển chi chít. Thẩm Linh Linh gan dạ lắm. Nhờ có đôi găng tay nhỏ mẹ chuẩn bị,
đã định thò tay bắt. Nhím biển này có thể đâm đau lắm. Lát nữa đâm đầy gai vào tay. Con có sợ không? Con không sợ, con có găng tay mà. Con đứng đây nhé. Không được bắt nhím biển. Lát nữa gai nhím đâm tay con đen thui luôn. Thôi được, con đi nhặt vỏ sò vậy. Phu Huyền gật đầu. Cầm túi Na Lăng cùng Diệp Tiểu Thúy đi nhặt nhím biển. Trên bãi biển, nhím biển chi chít. Chẳng mấy chốc đã nhặt đầy một túi lớn. Lúc này, xa xa vang lên tiếng gọi của Thẩm Linh Linh. Mẹ, mau qua đây. Chỗ này có cá nè. Linh Linh, đừng đến gần mép biển quá. Chạy đến trước mặt Thẩm Linh Linh. Mới thấy con bé dùng túi lưới bắt được con cá hồng nặng 2-3 cân. Con cá hồng này từ đâu ra thế? Mẹ, con giỏi không nào? Linh Linh nhà mình giỏi nhất luôn. Con giữ chặt túi lưới nhé. Mẹ lấy con cá ra. Cá hồng này ăn ngon lắm. Mang về mẹ hấp cho con ăn nhé. Mẹ, con muốn đi nhặt thêm vỏ sò nè. Con muốn xem có bắt được cá nào nữa không? Nhưng không được nói với mẹ rằng mình muốn đi tìm cá nữa. Phu Huyền làm sao không biết con bé nghĩ gì. Cho cá vào thùng rồi đi theo sau. Nhưng khu vực này đã đi hết một vòng. Chẳng thấy gì nữa cả. Chẳng có gì nữa rồi. Linh Linh đã giỏi lắm rồi. Bắt được con cá hồng to thế kia mà. Mình đi đào ít sò nữa nhé. Thôi được, mình đào thêm ít sò nữa. Thế là một lớn một nhỏ bắt đầu đào trên bãi cát. Anh, mẹ ơi! Cái gì thế này? Đừng sợ, Linh Linh. Đó là con sò vòi, nấu cháo ngon lắm. Ngon lắm luôn đó. Vậy mình đào nhiều mang về nấu cháo nhé. Đào được một lúc, ông Phù Lão Đại xách theo mấy quả dừa đã bổ sẵn tìm tới. Dân Tuyển, mau qua uống nước dừa. Ngoại, cái này là dừa hả? Đúng rồi, Linh Linh. Đây chính là dừa. Ngoại bổ sẵn rồi. Con uống thử xem. Có thích không nào? Ngoại hái được nhiều lắm. Cây ông của dừa to. Bầu trời xanh thẳm. Biển cả xanh ngắt. Lúc này còn có làn gió mát thổi qua. Phu Huyền và mọi người chỉ thấy thoải mái vô cùng. Thẩm Linh Linh ông của dừa to hơn cả đầu mình. Vui đến mức mắt híp lại luôn. Cha, dừa này có dụ được qua dừa không? Qua dừa ấy, hồi trước ở làng Phủ Gia mình có cả một rừng dừa to. Hồi nhỏ cha từng bắt được. Nhưng sau đó bị nạn đói. Mấy con đó bị bắt hết sạch. Về sau chẳng thấy nữa. Cha, đây là đảo hoang. Con thấy chẳng có dấu vết người đến. Biết đâu ở đây vẫn bắt được. Vậy tìm vài cái hang, thả ít củ dừa vào thử. Nói là làm ngay. Mấy người đập vỡ mấy quả dừa đã uống xong. Tìm một lúc mới thấy vài cái hang. Thế là chia cùi dừa thành mấy phần, đặt vào các hang dưới cây dừa. Trong lúc chờ qua dừa mắc bẫy, Thẩm Linh Linh kêu rèo đói bụng. May mà ông Phù Lão Đại mang theo cái nồi nhỏ. Cha, mấy con qua với ốc vừa nhặt được đây. Cha xử lý giùm con. Con đi nhóm lửa. Ngoại, tụi con nấu cơm ngay đây luôn hả? Đúng rồi, Linh Linh. Cái này gọi là dã ngoại đấy. Dã ngoại, đây là dã ngoại hả? Tiếc quá, lần đầu con được ăn dã ngoại nè. Chẳng mấy chốc qua đã xử lý xong. Ông Phù Lão Đại cũng nhóm lửa lên. Cho qua và ốc vào nồi luộc luôn. Ngoại, cái này luộc bao lâu thì xong? Linh Linh, chờ một chút. Sắp xong rồi. Vài phút sau, qua và ốc đã chín. Mấy con qua xanh to bằng bàn tay và vài con ốc
mỗi người chia một ít. Dù không mang theo gia vị, nhưng nguyên vị vẫn tươi ngon, ngọt lịm. Ai nấy đều ăn ngon lành. Mẹ ăn xong thì ở đây với Linh Linh nhé. Con với cha, đi xem bên bấy qua dừa có gì không? Yên tâm, mẹ sẽ trông chừng Linh Linh. Phu Huyền và ông Phù Lão Đại ăn xong, đi kiểm tra mấy cái bẫy. Hai người kiểm tra mấy cái bẫy trước, nhưng chẳng có gì. Cha, xem ra ở đây cũng không có. Bên cha còn một cái bẫy nữa. Đi xem thử đi. Không có thì về thôi. Phu Uyển gật đầu. Cùng ông Phù Lão Đại đi kiểm tra bẫy cuối. Vốn đang thất vọng, Phù Uyển đi đến gần cái bẫy cuối cùng, thấy một con qua dừa to cỡ nửa cái bóng rổ đang nằm bên cùi dừa, ăn ngon lành. Phu Uyển lập tức sáng mắt, chạy ngay tới. Cha, mau qua đây. Có con to lắm. Uyển, con cẩn thận chút. Càng qua dừa nguy hiểm lắm. Trời ơi, to thế này sao? Ít nhất cũng 10 cân. Hồi nhỏ cha bắt được con lớn nhất, cũng chỉ 7, 8 cân thôi. Chắc vì đảo này ít người đến, nên nó mới lớn thế này. Cha, con to thế này bắt kiểu gì? Con qua dừa này, thấy có người đến gần, lập tức giương thế thủ. Hai cái càng lớn vung vẩy không ngừng. Uyển, con tránh ra. Để cha, cha cẩn thận nhé. Ông Phù Lão Đại cũng nghiêm túc hẳn. Phải biết rằng con quà xanh 2 cân đã có thể kẹp gãy ngón tay người. Giờ con này to thế, với cái càng bự thế, kẹp một phát, chắc tay cũng chẳng giữ nổi. Ông Phù Lão Đại chẳng dám lơ là. Rồi, nhanh chóng túm lấy 2 cái càng lớn của qua dừa, xách nó lên luôn. Trời ơi, to thật đấy. Cha mau lấy cái thùng lớn trên tàu xuống. Cha phải cẩn thận nhé. Để con đi lấy ngay. Phu Huyền nhanh chóng chạy về phía tàu. Ông Phù Lão Đại xách con qua dừa, từ từ tiến về phía tàu, chẳng dám lơ là chút nào. Trời ơi, con qua này to quá. Ngoại giỏi thật. Bắt được con qua bự thế này. Mọi người đứng xa ra chút. Con này hơi nguy hiểm đấy. Diệp Tiểu Thúy nghe ông Phù Lão Đại nói vậy, kéo Thẩm Linh Linh lùi lại vài bước. Lúc này Phù Uyển cũng xách thùng lớn về. Cha đây. Mau bỏ vào đây. Ông Phù Lão Đại lập tức cầm con qua dừa, quăng vào thùng lớn. Linh Linh, càng con quà này nguy hiểm lắm. Con không được sờ. Biết chưa nào? Dạ biết rồi, mẹ. Con sẽ đứng xa xa. Lúc này anh Phù Dân và Phù Lượng cũng về. Cha, mẹ Tuyển, đoán xem tụi con câu được cá gì nào. Trời ơi trời, cái gì thế này? Chú, con qua gì thế này? To thế, trước giờ chưa thấy bao giờ. Đây là qua dừa, chú Lượng ơi. Mẹ cháu tìm thấy bên kia. Tuyển giỏi thật. Vẫn là em may mắn. Trời đất ơi, con này nặng gần bằng con heo con luôn. Chứ còn gì, chả đoán ít nhất 15 cân. Lúc này trời đã tối. Ông Phù Lão Đại vội gọi anh Phù Dân. Phù Lượng dọn đồ lên tàu. Giờ cũng đến lúc về rồi. Này anh Dân, lần này thu hoạch cũng kha khá nhỉ. Chứ không à, câu được hơn chục con cá đủ màu. Còn mấy con cá hồng nữa. Toàn cá hổ, cá hồng ngon. Tiếc là không câu được cá mú nghệ hay cá đông tinh thượng hạng. Nhưng mà Uyển, tụi anh bắt được con này. Em xem, đây là cá sói biển. Trời đất ơi, sao tụi anh lại câu được cá sói biển nữa? Cá sói biển còn gọi là cá lầm. Thân dài hình trụ, miệng nhọn, cằm to,
giàu dinh dưỡng, thịt tươi ngon. Nhưng vì loài cá này hung dữ, nên bắt cũng khó. Con phải xem anh là ai chứ? Cá sói biển gì chứ? Dễ dàng bắt được nhờ mồi mực. Mà chị Uyển làm ra, có con cá ăn mồi. Con sói biển này cắn con cá, nuốt luôn lưỡi câu, kéo mạnh xuống dưới không ngừng. Nếu không phải tôi với anh dân khỏe như voi, chắc đã bị nó kéo đứt dây chạy mất rồi. Mồi mực này đúng là câu được cá thật. Chứ còn gì nữa, mấy con cá hồng to to này cũng là dùng mồi mực câu được, mẹ ơi. Giờ thì cha tin con chưa nào? Vẫn là con thông minh. Tối nay về mẹ làm món nhím biển hấp trứng cho con ăn nhé. Chớp mắt đã đến chiều tà. Thẩm Linh Linh bận rộn cả ngày, ngủ thiếp đi rồi. Phu Huyền chẳng cần dặn dò con bé. Mặc đồ lặn, đang muốn xuống biển xem thử. Cha, con muốn xuống biển xem có gì hay ho không? Được thôi, tụi cha sẽ trông Linh Linh. Con cũng phải cẩn thận chút. Đừng gắng sức quá. Phu Huyền gật đầu, rồi nhảy xuống biển. Trời ơi, bao nhiêu tôm hùm thế này. Tối nay được ăn ngon rồi. Phu Huyền cứ thế nhặt lia lịa, thu hết mấy con tôm hùm to vào túi. Xong rồi, chỉ còn mấy con bé tí. Đợi tụi bay lớn lên, chị quay lại bắt nhé. Sau đó Phu Huyền bơi qua chỗ khác. Tìm một lúc chỉ thấy vài con cá mỏ rìu. Hi hi, tối nay phải thêm món nữa rồi. Phu Huyền cầm lao cá, tóm gọn mấy con cá mỏ rìu luôn. Nghi đã đi được một lúc, chuẩn bị lên tàu thôi. Nhưng lúc ngoảnh đầu lại, thấy dưới đáy biển có vài cái tù lớn. Hi hi, tối nay chắc phải thêm món nữa. Phu Huyền vội bơi qua, nhặt hết mấy cái tù lớn, cho vào túi lưới rồi bơi lên mặt nước. Cha xem con bắt được bao nhiêu này. Tối nay nhà mình ăn bữa thịnh soạn luôn. Ăn hết luôn hả? Mấy con tôm hùm với cá mỏ rìu giá cũng kha khá đấy. Tiểu Thúy, đừng tiếc mấy thứ này. Con gái mình giỏi, đáng ăn thì cứ ăn. Đúng đó, mẹ. Mấy con tôm hùm này cũng chẳng nhiều. Cá mỏ rìu thì con dùng lao đâm, bán chẳng được giá tốt đâu. Con xuống biển vốn định kiếm món ăn tối cho cả nhà mình. Thôi được, nghe tụi con vậy. Đáng ăn thì ăn. Phu Huyền xuống biển chưa được bao lâu, đã bắt được bao nhiêu thứ. Ông Phù Lão Đại nhìn mà ngửa ngáy tay chân. Mình ơi, hay ông thả lưới thử xem. Được, để tôi xem có bắt được gì không. Ông Phù Lão Đại cầm lưới quăng, vặn eo, ném về phía đàn chim biển tụ tập. Vừa thả lưới xuống, dây kéo trong tay đã căng cứng. Mình ơi, mau qua giúp. Diệp Tiểu Thúy thấy thế vội chạy tới, nắm lấy dây kéo phía sau. Căng sức một lúc vẫn chưa kéo lên được. Phù Lượng thấy vậy cũng chạy qua giúp. Ba người hợp sức mới kéo được lưới lên. Trời đất ơi! Toàn cá cơm vàng nhỏ đúng không? Nhiều thế này, đúng rồi. Chính là cá cơm vàng nhỏ. Mọi người mau qua dọn cá vào túi. Chú, mẻ lưới này ngon đấy. Quả là không tệ. Mau dọn hết chỗ này đi. Chắc chú Tam đang đợi mình ở bến tàu. Về là cân bán luôn. Mọi người gật đầu, bắt đầu bận rộn. Phu Huyền vừa thay đồ xong bước ra, thấy cả bông tàu đầy cá cơm vàng nhỏ, cũng sắn tay vào giúp. Cha, cá cơm vàng này bán được giá bao nhiêu? Con chưa bắt được bao giờ. Cá cơm vàng nhỏ giá không cao bằng cá cơm lớn, nhưng cũng tạm được. Cha cũng lâu rồi chưa bắt được. Lát hỏi chú Tam của con nhé. Nhiều thế này, giá chắc không thấp đâu. Ông Phù Lão Đại nói vậy. Mọi người cũng không hỏi thêm, cúi đầu tập trung làm việc.
Con tàu ù chạy về bến tàu. Tam, sao đứng đây cho muỗi đốt thế? Không về nhà nấu cơm đi. Anh cả nhà tôi hôm nay cả nhà đi biển. Tôi đứng đây đợi họ về bán hàng. Giờ này chắc cũng sắp về rồi. Thế anh cứ đợi đi. Tôi phải về nhà nấu cơm đây. Bác đi cẩn thận nhé. Tôi đợi thêm chút nữa. Đúng lúc này, mặt biển hiện lên bóng một con tàu. Từ từ tiến về bến tàu. Lại gần mới thấy rõ là tàu nhà ông Phù Lão Đại. Cuối cùng cũng về rồi. Anh cả, hôm nay thu hoạch thế nào? Mau qua đây cùng Khuân. Lát nữa chẳng phải sẽ biết sao. Nói rồi chú Phù Tam cũng giúp Khuân đồ. Phù Lượng và Phù Dân, mỗi người đã khuân 2 thùng cá lớn bước ra. Lúc này bến tàu cũng chẳng có ai. Chẳng mấy chốc mọi người đã chuyển hết cá lên xe của chú Phù Tam. Ông Phù Lão Đại đi một mình để thanh toán. Những người khác về nhà trước. Chỉ vài phút thôi, đã đến sân nhà chú Phù Tam. Anh cả, cuối cùng anh cũng về. Người ta về rồi, tôi qua cân cá đây. Còn phải về giúp nấu cơm nữa. Anh cả, nhà anh giỏi thật đấy. Cá sói biển với qua dừa cũng bắt được. Cá sói biển hung dữ lắm. Mấy đứa nhỏ câu chơi thôi. Vẫn là Uyển nhà tôi thông minh. Dùng mồi mực tốt. Chú Phù Tam biết chuyện gì nên hỏi, chuyện gì không? Lập tức đổi chủ đề. Không hỏi mồi mực làm thế nào. Đến khi đổ con qua dừa trong túi ra, chú Phù Tam và chị Lâm Thu Cúc giật bắn người. Trời ơi, sao có con qua to thế này? Anh cả, anh bắt được qua dừa luôn hả? Bắt trên đảo Hoàng đấy. Chỉ có con này thôi. Anh xem bán được giá bao nhiêu? Anh yên tâm, tôi sẽ bán giá tốt cho anh. Bây giờ người ta thích ăn mấy thứ lạ lùng. Loại to và hiếm như thế này. Mấy anh em mở nhà hàng trong huyện chắc chắn sẽ tranh nhau mua. Đợi cần hết hàng xong, chú Phù Tam viết hóa đơn đưa cho ông Phù Lão Đại. Hôm nay hàng nhiều, tiền trong nhà chú không đủ. Định bán cá xong rồi thanh toán cho ông Phù Lão Đại. Ông Phù Lão Đại chẳng bận tâm, cầm hóa đơn rồi về.